Thì dưới đây vui mừng chào đón các bác yêu mến đài trên toàn quốc trở lại kênh. Trước mắt các bác đây là một chiếc Sharp GF 508. Chiếc này là 508 SB. Thì chiếc này em từng giới thiệu trên kênh khá nhiều lần rồi, nhưng mà hôm nay có bác khách hàng bác yêu cầu là test nhạc nước ngoài. Vì thế sẽ test nhạc nước ngoài để các bác cùng thẩm âm. Nói về Sharp thì khá nhiều mã, nhưng mà em chỉ kinh doanh một số mã tiêu biểu. Và sản phẩm bên em bán thì thường là những sản phẩm hàng cao cấp, hình thức đẹp, chất lượng tốt, bán bảo hành từ 6 tháng đến 12 tháng. Chiếc này thì còn rất là mới, đẹp, test luôn tính năng của nhạc nước ngoài các bác cùng thẩm âm nhá.
Every moment felt so rare. We were young and unafraid. In a world we thought we made. Forever young, forever mine. Like a song beyond the in the fade will always stay. Never fading away. City lights and quiet nights, holding on so very tight. Every beat and every rhyme, capture love in perfect time. Even if the world moves on, our melody stays strong blowing through your hair. Every moment felt so rare. We were young and unafraid. In a world we thought we made. Forever young, forever mine. Like a song beyond all time. In this day will always stay. City lights and quiet nights, holding on so very tight. Every beat and every rhyme, captured love in perfect time. Even if the world moves on, our melody stays strong. Trong thời gian vừa rồi thì khá rất nhiều những bác mà ở nước ngoài đang quan tâm đến sản phẩm đài cassette của Thần Giới Đài. Một lần nữa xin cảm ơn toàn thể các bác yêu mến kênh của Giới Đài đã thường xuyên ghé kênh để xem em thuyết trình và giới thiệu sản phẩm. Bác nào mà quan tâm đến những sản phẩm đài cassette hoặc là có cần đến dịch vụ mua hộ của Thần Giới Đài, các bác có thể liên hệ số điện thoại đăng hiển thị trên màn hình. Một lần nữa xin tạm dừng phần test bằng nhạc nước ngoài trên chiếc đài Sharp GF508SB tại đây. Một lần nữa xin trân trọng cảm ơn. Các bạn hãy ghé kênh của Giới Đài vào lúc 8 giờ tối tất cả ngày trong tuần để xem em thuyết trình và giới thiệu sản phẩm. Một lần nữa xin trân trọng cảm ơn. Hẹn gặp lại toàn thể các bác ở các video tiếp theo.